một người phụ nữ có tên là Brenda đã có chia sẻ một cánh quay an ninh và cho biết vào thời điểm xảy ra sự kiện đáng lo ngại cô và chồng vẫn đang say giấc trên giường, thì chiếc camera ở phòng khách đã bắt được một sự kiện đáng lo ngại vào lúc 2 giờ 45 phút sáng. Đầu tiên con chó nằm ở đó, dường như nó cũng nhận ra có điều gì đó khác thường đang xảy ra. Và cùng lúc ấy bên kia phòng khách, một ánh sáng nhấp nháy phát ra từ bên trong. Để rồi không lâu sau là sự xuất hiện của một thứ gì đó giống như là một khuôn mặt tái xanh đang thò ra ngoài như thế. Và rất nhanh chóng, một bóng đen có kích thước tương đương với một đứa bé lững thững bước ra ngoài. Brenda và chồng đều sốc khi chứng kiến cảnh tượng này. Họ hoàn toàn không có lời giải thích nào. Đó cũng là lý do chính họ chia sẻ cảnh quay lên trang cá nhân và rất mong trong thời gian sớm nhất sẽ có câu trả lời cho cái hiện tượng kỳ lạ này. Chase Patrick và người vợ Rachel đã có nghỉ qua đêm bên trong một ngôi nhà mà cả hai người đều cảm thấy hối hận khi quyết định ở lại. Được biết ngôi nhà này là của ông nội Rachel, chính là người đã từng qua đời ở đây. Lúc bấy giờ hai vợ chồng vừa mới ổn định chỗ ngủ thì đột nhiên những điều kỳ lạ này xảy ra. You okay? I don't know. You a little freaked out? A little bit. So, we were just going to bed and we're not... Let me just show you. Like, we've literally had to put the bag up against the door because we're not sure. And like, we're literally just... Ban đầu họ nghĩ rằng một cơn gió lùa đã làm cho cánh cửa rung lên như vậy. Nhưng mọi chuyện không đơn giản như họ nghĩ, bởi không thể có một cơn gió nào lại có thể thổi qua cửa một cách nhịp nhàng như vậy cả. Huống chi căn phòng mà hai vợ chồng Rachel đang ở không hề gần cửa sổ, và nhắc là những cửa sổ trong nhà đều đã được đóng kín. Nhận thấy đang có điều gì đó không đúng xảy ra bên trong ngôi nhà này, nên hai vợ chồng họ nhanh chóng thu xếp đồ đạc dọn đi ngay trong đêm. Nhưng những gì xảy ra sau đó mới thật sự là cơn ác mộng. Okay, so we're leaving. We got all of our stuff packed. Oh my gosh. Okay, yeah, we're out here. Rachel's already in the car. I'm leaving, like, I don't know what's going on. Trace nói rằng trong khi thu dọn hành lý, cánh cửa quái quỷ đó đã đóng sầm lại ngay phía sau anh. Cho đến khi anh và vợ ra khỏi phòng, một lần nữa cánh cửa bắt đầu rung lên. Anh ta nói rằng mình không thể giải thích chuyện quái gì đang xảy ra ở đây. Nhưng những người đã xem qua video của họ hoàn toàn tin rằng những điều kỳ lạ xảy ra với cánh cửa kia nó có liên quan đến người ông đã mất cách đó không lâu. Một cô gái trẻ có tên là Rami, người luôn có những sở thích khám phá những con đường hoang vắng trên những dãy núi ở Philippines. Một ngày nọ, khi Rami cùng với những người bạn khám phá những cung đường mới trên một ngọn núi, lúc bấy giờ vì mãi mê chụp lại những phong cảnh đẹp, Rami và một người bạn đã bị mọi người bỏ lại phía sau.
Lúc này cả hai cô gái nhanh chóng tăng tốc để kịp đuổi theo nhóm. Và cũng thật tình cờ khi camera trên tay của Rami đã vô tình bắt được một thứ gì đó, dường như nó cũng đang bám theo hai cô gái. Naliligaw kami, guys! Naliligaw! Wala ni mga kasama namin! Dari mga kasama namin, kailangan namin silang habulin kasi maliligaw kami. Gagi, malayo na sila. Wala na. Bạn có thấy không, khi hai cô gái chạy nhanh dọc theo con đường mòn, ngay ở phía sau cách họ xa xa xuất hiện một bóng đèn bí ẩn, dường như cũng đang bám sát theo hai cô gái. Nhưng một lúc sau, khi Rami đổi hướng góc quay, bóng đèn kỳ lạ kia đã biến mất. Cô gái trẻ cho biết khi chạy nhanh trên con đường mòn đó, chỉ có cô và người bạn kia mà thôi. Sự xuất hiện và biến mất bí ẩn kia cô thật sự không thể giải thích. Rami chỉ nhận ra bóng đèn khi cô xem lại cảnh quay. Và điều may mắn là trong chuyến đi của ngày hôm đó, không ai trong nhóm gặp phải điều gì không may. Và càng may mắn hơn khi cô chỉ phát hiện ra bóng đèn bí ẩn sau khi hoàn thành xong chuyến đi. Danny Morgan, người vừa chạm trán với một sự kiện mà có lẽ anh ta sẽ không bao giờ quên. Lúc bấy giờ trời đã gần sáng, trong khi đi bộ ra xe của mình, Danny đã chạm trán với thứ này. Khi đó đã gần 5 giờ sáng, những người hàng xóm vẫn còn đang yên giấc trong nhà. Và rõ ràng trên camera không còn ai khác ngoài Danny. Nhưng thật bất ngờ khi một thứ gì đó hiện ra giữa không trung và biến mất trong không khí như vậy. Khi Danny đến gần chiếc xe của mình thì ở phía bên kia bất ngờ hiện ra một dáng người chỉ được nhìn thấy từ phần thân trên, di chuyển ngược lại và tan biến ngay sau đó. Sau khi cảnh quay an ninh của Danny được lan truyền, một số người xem đã giải thích rằng sự xuất hiện của dáng người chỉ có phần thân trên kia là do chiếc áo phản quang của Danny phản chiếu lên camera. Nhưng đa số người xem khác lại không đồng ý với những ý kiến này, bởi khi so sánh cách di chuyển của Danny với cái bóng kia, nó hoàn toàn không có điểm tương đồng. Đầu tiên là cái bóng di chuyển nhanh hơn, và tiếp đến là cách di chuyển khập khiễng, giống như là cái bóng di chuyển chằng cao chằng khắp vậy. Riêng các bạn thì sao? Bạn có thể đưa ra một lời giải thích nào hợp lý cho cảnh quay bất thường này không?